Nhà mình có một con mèo. Con mèo có lúc ở trong nhà, có lúc ở bên ngoài. Lúc ở nhà, con mèo thích nhất ngồi trên ghế, hoặc ở trước máy tính, hoặc ở bên cạnh mình. Con mèo thích nhất là ngủ trên giường. Mỗi ngày đều ngủ 10 mấy tiếng đồng hồ. Bây giờ, con mèo không đang nằm trên giường mình. Con mèo ở đâu rồi? Mình nghĩ rằng con mèo đang ở trong phòng ngủ. Chúng ta cùng đi tìm nó nhé. Mèo con ở dưới bàn phải không? Không, mèo con không ở dưới bàn. Dưới bàn chỉ có một quả bóng. Đó là quả bóng của mèo con. Mèo con rất thích chơi bóng. Mèo con ở đằng sau cửa, phải không? Chúng ta đi xem nào. Không, đằng sau cửa cũng không có mèo con. Mèo con không ở đằng sau cửa. Mèo con không ở đây. Mèo con cũng không ở đằng kia. Mèo con không ở trong phòng ngủ. Thế mèo con ở đâu nhỉ? Để mình đi hỏi gia đình. Mình sẽ đi hỏi mẹ. Mẹ ơi, mẹ thấy mèo của con ở đâu không? Mẹ nói, mẹ không thấy. Mình sẽ đi hỏi bố. Bố ơi, bố thấy mèo của con ở đâu không? Bố nói, sáng nay bố thấy nó đi ra ngoài. Ông ơi, ông thấy mèo của cháu không? Ông trả lời, con mèo đi sang nhà hàng xóm rồi. Nhưng con mèo đi sang nhà ai? Nhà mình có nhiều hàng xóm như vậy, làm sao mình biết được? Bà nói, con mèo nằm dưới gốc cây trong vườn. Mình đi ra ngoài vườn. Đây rồi, mình thấy mèo con rồi. Mèo con đang nằm ngủ. Hôm nay, thời tiết thật đẹp. Mèo con ra ngoài vườn phơi nắng. Bạn có mèo không?